Xin chào các bạn, chào mừng các bạn trở lại với kênh YouTube channel của Dan Steele, kênh dành các bạn là thích về stock, option và muốn kiếm tiền từ thị trường chứng khoán Mỹ. Và hôm nay có một cái topic mà các bạn nghe rất là nhiều, chắc chắn là các bạn ở các group Mỹ hoặc là group Việt Nam các bạn đều nghe là sell put, passive income, bla bla bla. Thì hôm nay mình sẽ figure out là cái sell put là gì, tại sao mà nó lại hot như vậy, tại sao mà nhiều người lại nói như vậy, và tại sao thật sự là nó có phải là passive income hay là fake news xưa các bạn. Thì hôm nay mình sẽ tìm hiểu về vấn đề đó nha. à, thì nói chung á là sau khi cái buổi này á, mình hy vọng các bạn biết là sell put như thế nào và các bạn hiểu sell put là gì. Nhưng á, các bạn cũng phải hiểu rõ là trong cái sell put nó còn rất nhiều cái vấn đề mà chi tiết khác, và mình sẽ không thể nào mà chỉ hết cho các bạn trong cái buổi livestream ngày hôm nay ha. Và đó là và sau cái buổi này á, mình sẽ giải thích cho các bạn tại sao á là ờ, nếu giống như là nếu mà các bạn biết về sell put rồi thì tại sao các bạn lại phải tham gia những cái Discord group, thì mình sẽ giải thích cho các bạn chi tiết về cái phần đó. Tại vì thật ra á, là nếu không các bạn hiểu được cái concept về sell put, các bạn hiểu từ A đến Z sell put là gì, tại sao các bạn phải sell put hoặc sell call bla bla bla, nhưng á các bạn sẽ không biết được á, là những cái con nào các bạn nên sell put và các bạn sell put vào lúc nào, giá nào. Cái đó thực sự á, là bạn cần phải có kinh nghiệm, và bạn phải cần có những cái scanner chiến ha, những cái scanner chiến để chọn ra những cái con nào mà có profit cao nhất so với cái investment của các bạn ha. Thì á, để chế được cái đó là tại sao mà Dan không có livestream mà dạy cho các bạn thường xuyên được. Đó là tại vì Dan rất là bận để nghiên cứu những cái mới. Thì vô tình á thì Dan đã nghiên cứu ra được một cái indicator mới dành cho cái việc sell put này. Um, để lát nữa Dan sẽ sau khi Dan dạy xong cái phần sell put, Dan sẽ giới thiệu cái indicator này. Thì những cái bạn nào mà proud supporter của Dan á, thì sẽ được sử dụng hoàn toàn miễn phí. Thì nói chung á, là cái indicator này á, là không phải của Dan viết ra, mà là Dan nghiên cứu và Dan cấp, giống như là gấp nhặt ở từ những cái nguồn khác, sau đó Dan việt hóa lại và tạo thành cái indicator này. Thì nói chung á, là cái indicator này á là nó dùng hoàn toàn về toán, nó dùng cái độ mà tăng trưởng của con stock á, lên xuống như thế này, nó sẽ tính ra được á, là trong cái phạm vi nào cái con stock nó sẽ từ đâu đến đâu. Thì khi mà nó tính ra được cái phạm vi từ đâu đến đâu á, thì bắt đầu á, là mình sẽ sell put hoặc sell call nó sẽ rất là hiệu quả, và lát nữa em sẽ giải thích cho mọi người ha. Thì á mình mới đi núi về ha, sau khi núi về thì nói chung là cũng có nhiều chuyện xảy ra, nhưng mà cũng không sao, đó là một cái phần của cái business mà mình phải take care. Nhưng mà mình rất là nhớ các bạn đó, thiệt sự luôn á, không có livestream 1-2 ngày mà mình cảm thấy là mình hơi bị mình sợ các bạn bị bỏ quên á, cho nên là hôm nay mình phải lên lại đó mình làm cho cái ngày chủ nhật ha. Nếu như hình như ngày mai là market đóng cửa thì Dan sẽ lên thêm một lần nữa và Dan sẽ giới thiệu cho các bạn về một cái vấn đề khác. Thì ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu. Sell put là gì? Thì giống như á, khi các bạn vô một cái con stock á, các bạn muốn mua share ha, ví dụ như cái con nào các bạn rất thích đi, ví dụ như con Tesla đi ha. Ví dụ như Tesla, các bạn nếu các bạn chưa biết cái indicator của Dan á, thì cái indicator này á, là cái indicator buy, mua bán ha, cái indicator là theo trend của Dan. Và cái indicator dưới này là vùng xác suất. Thì vùng xác suất á thì nó cho các bạn biết á, là trong vòng 45 ngày nữa thì cái con stock này nó sẽ ở cái vùng nào, trên trên cái vùng giá nào. Thì lát nữa em sẽ giải thích chi tiết sau, tạm thời em sẽ giới thiệu một chút xíu không. Thì bây giờ sell put là như thế nào? Ví dụ như á, bạn muốn sell put con Tesla, có nghĩa là sao? Có nghĩa là bạn muốn mua 100, ví dụ bạn sell. Ok, bây giờ mình giải thích lại ha. Bây giờ bạn vô trong một cái stock như là stock là Tesla đi. Bạn mua 100 share, bạn mua 100 share của Tesla ở giá là 800, để mình ghi ra cho dễ ha. Ví dụ như bạn mua 100 share của Tesla ở giá 826 đồng 16, có nghĩa là bạn lấy 826 đồng nhưng 100 share có nghĩa là 82.616 đồng. Đây, có nghĩa là bạn sẽ tốn 82.616 đồng để bạn mua 100 share của Tesla. Nhưng ví dụ như là bạn cũng rất thích Tesla, nhưng mà bạn muốn mua Tesla ở giá rẻ hơn, và mình nghĩ là thôi mình không có cần own share của Tesla liền bây giờ, và bạn muốn delay lại, bạn muốn là ok 3 tuần nữa
3 tuần nữa ha, nếu như Tesla nó xuống dưới cái giá mà tầm giá là ví dụ như 700 đồng đi. Nếu như trong trường hợp mà nó xuống cái dòng giá 700 đồng thì ok, tôi sẽ mua Tesla, dưới dùng giá này. Thì bây giờ á bây giờ bạn không, bây giờ lúc này á, hiện tại ngay thời điểm mình nói á, mình không biết là Tesla nó sẽ đi lên hay là Tesla nó sẽ đi xuống, đúng chưa? Thì lúc này không ai biết được chuyện gì sẽ xảy ra, tất cả TA hoặc là cái indicator nó chỉ là dự đoán bla bla bla, là tưởng tượng thôi ha, chứ thật ra là không ai biết xác suất là cái Tesla này đi đâu. Nhưng mà cái option á, nó cho bạn một cái cơ hội á, là bạn có thể buy và bán một cái put ha, sell một cái put ở dưới này, sell một cái put ở dưới này, bạn có thể sell ở put ở một cái dùng giá là 700 đồng. Thì khi mà bạn làm như vậy á, có nghĩa là sao? Khi bạn làm như vậy có nghĩa là các bạn báo cho thằng sàn biết á, ê Du, xuống dưới này nha, mà 3 tuần sau đến cái ngày hết hạn của tôi nha, nó mà dưới cái giá 700 này á, là ông đưa cho tôi 100 share, của giá Tesla ở giá 700 đồng. Được chưa? Ví dụ như đây, có nghĩa đó là ví dụ như giá Tesla rớt xuống 700. Ví dụ như khi mà rớt xuống 690 đi, trong trường hợp giá Tesla rớt xuống 690 đồng, thì cái sàn á, nó sẽ bán cho bạn 100 share ở giá là 700. Có nghĩa là bạn phải tốn bao nhiêu? Bạn phải tốn là 700 nè, nhân cho 100 share, có nghĩa là bạn phải tốn 70.000, đúng không? Như vậy đơn giản, cái đó là lý thuyết của sell put. Thì á, trong trường hợp này á, nó còn một cái nữa mà các bạn ít khi để ý á, là khi bạn sell put á, bạn sẽ có một cái tiền người ta gọi là tiền premium, đúng chưa? Tại vì khi mà bạn sell put á, là đúng luật á, là sàn á, nó đã giữ của bạn 70.000 rồi. Nó đã giữ bạn sell put ở 700 một contract nha. Bạn nói một contract tương đương với 100 share. Thì khi bạn sell put một contract á, là cái lý thuyết á, là sàn nó đã giữ của bạn 70.000 rồi. Nó đã giữ của bạn 70.000 đô rồi. Để á, khi mà nó rớt xuống dưới đây nè, nó rớt xuống dưới đây á, là sàn nó sẽ đưa cho bạn 100 share của Tesla ở giá 700 liền. Cho nên á, là bạn sẽ được một cái tiền premium, có nghĩa là tiền bán cái option đó, hoặc là bạn có thể hiểu nôm na là cái tiền interest á, tiền interest cho cái hợp đồng đó. Thì cái premium này á, thì để mình coi trong cái Tesla thì cái sell put như thế nào. 3 tuần nữa là khoảng ngày 19 đúng không? Thì cái Tesla giá 300 là bao nhiêu đây các bạn? Có nghĩa là 19 đồng ha, 19 đồng một contract. Spread là khoảng 40 cent. Có nghĩa là bạn sẽ bán cái contract này với giá là 18 đồng, mình nghĩ là 88 đi, cho nó số cho nó đẹp ha. Ok, thì 18 đồng 88 bạn tính cái premium như thế này nè, 18 đồng 88. Bạn lấy 18 đồng 88 á, bạn nhân cho 100 ha, thì bạn sẽ được bao nhiêu các bạn? Là bạn được 1.808 phải không ta? 11 đúng rồi, có nghĩa là bạn được 1.880 đồng. Ok. Thì đúng không? Các bạn thứ nhất bạn có hai cái lợi là bạn mua share ở giá 700. Tesla là con stock tốt, bạn mua share giá 700. Trong trường hợp mà Tesla không rớt xuống dưới 700 thì bạn ăn chọn cái premium 118 đồng. Ok. Khi ngon không? Ngon chưa? Chưa ha. Lát nữa đây em sẽ cho các bạn xem cái này còn hay hơn nữa. Cái này mới chỉ là bước đầu thôi. Thì á, nói chung á là vẫn còn một những trong đây á, đây là chỉ cái cơ bản thôi. Còn những cái thủ thuật là bạn chọn strike nào, bạn chọn expiration nào, thì cái đó nó hơi advanced cho nên là Dan không chỉ được. Nhưng các bạn yên tâm, trong team Dan á có những cái lớp rất là hay về cái vấn đề này, nhưng mà họ sẽ dạy kỹ cho các bạn hơn ha. Cho nên tạm thời là mình sẽ skip qua cái phần này để mình đi vô sâu cái phần mà giống như là để các bạn hiểu về sell put option ha. Thì ví dụ nha, ví dụ đây, ví dụ như Tesla xuống đây một cái nó bounce lên, nó chưa đụng 700 mà nó bounce lên đây ha. Thì á, bạn sẽ ăn chọn cái tiền premium. Trường hợp thứ nhất ha, để mình ghi ra đây. Trường hợp 1. Các bạn nhớ nha, cái này quan trọng đó nha. Trường hợp 1
là Tesla không dưới 700. Ok, nếu không dưới 700 thì sao? Đến ngày hết hạn á, sàn nó sẽ trả cho bạn lại 70.000. Có nghĩa là bạn sẽ ăn được 1.880 đồng. Đồng ý chưa? Đồng ý chưa? Đó, sao chưa? Có nghĩa là bạn đã ăn được 1.880 đồng ha, out of thin air, có nghĩa là tự nhiên bạn đợi 3 tuần, sau đó các bạn được 1.880 đồng. Cái đó tại sao mà sell put người ta gọi là passive income đó, thì các bạn có một cái đóng tiền và các bạn không biết làm gì hết thì các bạn sell put ha, các bạn sell put, các bạn không cần trade gì hết, Tesla nó sideways lên đi xuống gì các bạn cũng ăn được cái tiền đó, thì cái tiền đó là cái tiền ta gọi là passive income. Cho nên là các bạn nghe passive income á, thì bây giờ các bạn đã hiểu là tại sao rồi ha. Vậy trong trường hợp mà Tesla rớt cái đùng xuống thì sao? Long and behold, bất kỳ chuyện gì có thể xảy ra và Tesla rớt một cái đùng xuống 690 đi. Trường hợp 2, Tesla rớt một cái đùng xuống 690 thì đây có nghĩa là sao các bạn? Có nghĩa là nếu như các bạn nói là các bạn tôi sell put ở giá 700, có nghĩa là tôi mua lỗ and then đúng rồi các bạn đã mua lỗ. Tại vì nhưng á, các bạn có thể tính như thế này, khi các bạn rớt xuống 690 mà các bạn bị side share ở giá 700, có nghĩa là bạn mua share Tesla ở giá là 770.000 đúng không? Bạn ở giá 700 nhưng mà bạn nhớ là bạn có bán cái option này ở giá là 18 đồng 88, cho nên là bạn phải trừ cái tiền mà premium bạn đã lấy vô lúc đầu rồi ha. Cho nên á, bạn lấy 700 bạn trừ 18 đồng 88, có nghĩa là để mình xem coi, lấy cái calculator ra nè. 700 trừ cho 18 đồng 88 có nghĩa là bạn chỉ mua share Tesla ở giá bao nhiêu các bạn? 681 đồng 12. Ổn áp chưa? Thấy chưa? Ha. Đó, ví dụ như Tesla chẳng sell put 700 nhưng mà thật ra cái giá thật á của các bạn mua vô á là 681 đồng 72 ha. Có nghĩa là bạn mua bạn vừa có hai cái cơ hội để bạn chiến thắng trong cái lệnh trade này. Có nghĩa là Tesla sideways lên, ăn thì ăn nhiều luôn càng tốt, cái sideways ăn luôn. Các bạn cho dù Tesla rớt xuống đi, Tesla rớt xuống để coi rớt bao nhiêu điểm. Cho dù Tesla rớt từ đây lên đây là 21% ha. Cho dù Tesla rớt 21%, cái đó là hy hữu lắm luôn nha. Thì bạn cứ thua nữa, trừ khi Tesla rớt qua 681 đồng 681 á thì lúc đó các bạn bắt đầu mới thua nha. Cho nên cái điểm break even nha, các bạn phải nhớ rõ nha. Cái điểm break even đó là bạn phải trong khi bạn sell put á, các bạn phải tính được cái điểm break even ha. Cách tính break even ha, phải tính được, ghi nhớ cái này nha, phải tính được break even của khi bạn sell put. Tại sao mình nói vậy, để mình giải thích kỹ tí xíu là tại sao các bạn phải tính được cái break even point của cái điểm sell put. Tại vì á bạn không biết được á là tại vì khi mà Tesla, khi cái sell put nó khó kiểu này á, là ví dụ như mà Tesla đi lên thì các bạn thấy cộng tiền, nhưng một khi nó drop mạnh một phát như nè, drop mà big dip á, là các bạn sẽ thấy cái sell put các bạn bị âm tiền ha. Khi mà các bạn thấy cái sell put các bạn bị âm tiền á, nhưng mà khi mà chưa đụng tới điểm break even point á thì các bạn không cần panic. Thì nói chung á là để giải thích sâu hơn vấn này, nó complicated tí xíu, nhưng mà mình sẽ nói sơ qua cho các bạn biết ha. Ok, đây là cái thing of swim ha, là cái giao diện. Ví dụ như là mình sẽ set cái position này, mình sẽ sell put của con này, mình sẽ analyze ha, mình sẽ sell single put cái này, và mình sẽ giải thích cho các bạn tại sao mà khi mà nó rớt á, các bạn sẽ thấy bị âm tiền ha. Thì khi mà bạn nhìn đây là cái giao diện sell put ha, các bạn nhìn vô cái sell put này bạn thấy á là hai cái số mà bạn cần chú ý á là cái delta với cái theta. Thì á, mình xin lỗi, để mình chuyển qua cái 3 tuần, đúng rồi. Cái theta là cái số tiền mà nó sẽ cộng cho các bạn hàng ngày nha. Theta chỉ có positive theta, negative theta thôi. Khi mà bạn mà positive theta là mỗi ngày nó sẽ cộng tiền lên cho bạn. Thì cái delta này có nghĩa là khi mà cái giá nó đi lên á là nó sẽ
là nó khi mà khi bạn sell put á, nó đi lên thì cái giá này nó sẽ cộng tiền vô trong cái sell put của các bạn, nhưng mà khi đi xuống á thì cái delta này á nó sẽ giống như là nó work against các bạn, nó sẽ làm cho các bạn nhiều tiền. Khi mà nó rất nhanh quá là nó sẽ làm cho cái gamma với cái delta mà nó cao lên á, nó sẽ làm cho cái sell put của các bạn bị mất tiền rất là nhiều ha. Các bạn sẽ thấy account bạn bị âm ha. Thì á bạn chỉ cần chú ý cái theta với cái delta thôi, tại vì gamma nói chung là nó khá là nhỏ trên sell put cho nên bạn không cần chú ý lắm. Vega hả? Vega thì nói chung bạn cũng chú ý cũng được, nhưng mà thường thường khi mà nó rớt á, khi mà market mà nó rớt mạnh á là cái Vega này rất là cao nha, Vega rất cao, và nó sẽ nó sẽ đẩy cái delta với đẩy cái premium của cái option nó lên rất là cao, cho nên là bạn sẽ thấy âm rất là nhiều trong những ngày mà tự nhiên nó sharp drop ha, nó sharp drop như vậy. Nhưng mà bạn cũng đừng lo lắng, tại sao nếu bạn đã tính được cái break even của các bạn á khi sell put á, thì bạn không cần phải lo lắng gì hết á, miễn sao á là nó không cần vượt qua cái break even của các bạn á, là cái trade này các bạn vẫn chưa bị lỗ nha, chưa bị lỗ ha. Ok chưa? Các bạn chưa bị lỗ, có nghĩa là bạn vẫn còn hold được. Nếu như đến khi mà nó rớt qua cái vùng 681 mà nó rớt xuống vùng ví dụ 600 đi, và các bạn sẽ thấy là các bạn sẽ đỏ rất là nhiều ha. Thì á có những cái cách cứu sau đây thì nói chung á là nhiều cách lắm. Ví dụ như bạn có thể là buy cái sell put lại, coi như cover loss, hoặc là các bạn sell một cái chân, bạn mua một cái chân put ở dưới để bạn lock lại cái ta gọi là lock lại cái max loss của bạn á, để cho thứ nhất là bạn không bị cái tiền collateral cao nè, tại khi mà nó rớt á là sell put bị collateral rất là cao ha. Nhưng các bạn có thể lock lại cái này. Mình sẽ nói sơ sơ thôi nha, tại vì cái này nó sẽ đụng tới cái phần hơi advanced xíu, là mình nghĩ là cái bạn viewer của mình á sẽ không hiểu lắm ha. Thì sau có nhiều cách, có thể là bạn sẽ mua một cái put ở dưới, hoặc mua cái put ở trên, chuyển nó thành một cái debit put, hoặc là bạn chuyển nó thành một cái credit put để bạn hedge lại cái position của các bạn ha. Thì á trong cái lần này á là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái này ha. Sau khi bây giờ các bạn có hiểu về sell put chưa? Nếu các bạn nào mà chưa hiểu thì các bạn cho mình cái comment đi, sau đó mình sẽ giải thích. Các bạn đặt câu hỏi lên trên YouTube đi, mình sẽ giải thích, tại vì mình đang live mà đâu phải là mình làm video đâu ha. Bạn có câu hỏi nào các bạn cứ post lên trên cái trên cái YouTube comment đi, mình sẽ trả lời câu hỏi cho các bạn ha. Và sau đó mình sẽ tiếp theo mình sẽ giải thích tiếp về các bạn về cái indicator, và khi các bạn kết hợp hai cái indicator này của Dan vào á, cái việc sell put của các bạn sẽ rất là đơn giản ha. Ok, mình sẽ đợi xíu để cho các bạn có câu hỏi nào vào ha. Sao? Thấy cái strategy này ổn không? Thấy không? Rất là đơn giản ha. Nó bị một cái á, là cái tiền collateral nó rất là cao ha. Nếu mà bạn để ý á, cái trade này bạn ăn được 1.000, bạn có thể tính cái risk and return như thế này. Tại vì á có nhiều cái account lắm, có account margin này, cái advance này, cho nên đó là cái holding collateral nó sẽ khác nhau lắm. Cho nên là tạm thời mình sẽ không nói về phần đó ha, cái phần đó nó quá advanced ha. Mình chỉ giải thích cho các bạn biết là sell put là như thế nào. Vì á các bạn để ý á, các bạn phải bỏ ra 70.000 ha, 70.000 để win có 1.880 đồng, đúng không? Thì cái return các bạn có thể tính đơn giản như sau ha. Bạn lấy cái này không phải là risk free đâu nha các bạn, hãy nhớ kỹ nha, cái này không phải là risk free đâu nha, có risk đàng hoàng á. Nếu mà nó rớt mạnh quá đó là coi chừng bạn sẽ bị lỗ ha. Có nghĩa là bạn 262.6% cho 2 tuần ha, cho 3 tuần 19 ngày, cho 3 tuần 19 ngày ha. Nó hơn, nếu như mà nói đúng á, là 2.6% trong 19 ngày á là nó rất là ngon so với những cái giống như bạn cho thuê nhà ha, bạn cho thuê nhà bạn gửi ngân hàng thì không tới là 1%, 2% một năm nữa, mà chỉ cần bạn làm như vậy á là cái return của bạn nó rất là healthy ha. Nếu như các bạn có những cái account margin hay là advance á, thì cái collateral này nó còn drop rất là mạnh nữa. Ví dụ như margin thì mình nghĩ thôi, mình đoán thôi nha,
khoảng 35.000 ha, thì win 1.888. Ví dụ như cái account của mình còn trên margin nữa, trên advance nữa, thì nó hơi cái này mình sẽ xin không nói cho các bạn ha, tại vì cái này nó khá là nguy hiểm ha. Thì ví dụ như cái con này mình lấy 1.800 đây thì mình chỉ tốn có 13.000 collateral thôi. Còn ví dụ như account của mình thì nó chỉ hold có 13.000 đó, win 1.800 thì cái return của mình nó tăng lên như vậy. Các bạn đừng có nghĩ là nó hold ít á, là cái bạn sẽ đỡ risk hơn nha, không có nghĩa vậy đâu. Bạn lúc nào cũng phải có tâm lý, chuẩn bị tâm lý là khi các bạn sell put á, là các bạn phải đủ tiền để các bạn hold 100 share của cái con stock đó. Và cho nên á, khi các bạn chọn những con sell put á, là các bạn phải chọn những cái con có cái fundamental mạnh ha, fundamental strong ha. Những con mà có fundamental strong á là nó sẽ đa số là nó sẽ bounce lên rất là nhanh. Và những con mà có cái fundamental là gì, là cái ta gọi là gì ta, quên ta, phân tích cơ bản á, mình có làm một cái video về phân tích cơ bản rồi ha, nếu các bạn chưa coi thì coi lại cái phần đó. Tại vì những con mà có phân tích cơ bản mạnh á là nó sẽ bounce rất là nhanh, giống như là Tesla, Amazon, Apple hoặc là AMD ha, những cái con đó. Nhưng á, nó ngược lại á, những cái con mà nó stable thì premium nó thấp. Nói chung là risk and reward nó sẽ không có make sense lắm. Và sau cái phần này mình sẽ giải thích cho các bạn là tại sao team mình á có thể scan ra được những cái con mà nó có premium cao nhưng mà risk and reward nó lại có lợi cho bạn ha. Tại vì á trên cái stock market này á, nó không phải là perfect market, nhất là cái option nó không phải là perfect market, không có phải là khi mà A với để mình giải thích cái xíu là perfect market nha. Perfect market là người mua với người bán nó đều nhau thì người ta gọi là perfect market. Khi mà trong cái trường hợp mà perfect market đó là cái giá mua giá bán nó đều nhau, giống như nhà vậy á, bạn không bao giờ mà bạn mua mà bạn lệch được 5-10 ngàn đâu. Thường là cái giá mua giá bán nó khá là nó khớp với nhau ha. Tại vì cái nhà cửa nó khá là stable và nó có cái benchmark, nó có một cái giá để nó so sánh rồi. Nhưng mà option thì khác nha. Một khi á, mà cái volume sale mà nó đổ vô á, là tự nhiên cái giá option nó sẽ tụt xuống rất là nhanh ha. Khi có volume sale mà nó đổ vô, đúng rồi, và volume buy mà nó đổ vô một phát là cái call option sẽ phải phật lên và nó sẽ giá call option rất là nhanh. Cho nên á, là những cái khoảnh khắc đó là bạn sẽ phải xác định được là có cái chênh lệch giá. Khi mà có chênh lệch giá là những cái thằng trader như mình á, hoặc là cái team mình á mới nhảy vô ôi sell call này, sell này, sell kia ha. Sau đó là có nên là cái thay vì bạn lời 2.6% á thì nó sẽ jump lên là lời 5%, có nhiều khi jump lên 15% ha. Cái đó là cái thủ thuật, và cái đó là đòi hỏi là bạn phải có kinh nghiệm một chút xíu. Tạm thời thì mình sẽ giới thiệu cho bạn vậy ha. Thì đây bây giờ có một số câu hỏi rồi, bây giờ mình sẽ trả lời. Nếu mà sell put 3 tuần nhưng 2 tuần giá Tesla xuống 700 thì lúc đó có bán Tesla giá 700 cho mình chưa, hay đợi đến ngày expire? Đen cảm ơn. Ok, một câu hỏi khá là hay, cái đó là early exercise share. Bạn phải nhớ cái này nha. Khi các bạn sell put bạn phải nhớ cái này rất là kỹ nha. Early exercise share có nghĩa là sao? Có nghĩa là khi á, mà nó rớt xuống cái vùng 700 á, là cái xác suất rất là cao nha, rất là cao á, là cái nhà sàn á nó sẽ early exercise share cho các bạn. Cái early exercise share có nghĩa là sao? Là nó sẽ exercise cái option ha, có nghĩa là nó sẽ exercise cái option của bạn, có nghĩa là nó sẽ chuyển cái trừ một put, nó sẽ trừ một put, nó thành 100 share ha. Khi mà vậy thì cũng đâu sao, nó cũng giống như cái ra sao bạn, nó cũng giống như là bạn đến ngày hết hạn nó exercise share cho bạn thôi. Bây giờ bạn có share trước nữa, ví dụ như mà nó lên đó bạn bán liền, hoặc là ví dụ như nó chưa đến cái break even đó, bạn bán ra luôn thì bạn vẫn lời, hiểu chưa? Khi mà cái early exercise share á, nó không có ảnh hưởng gì đến cái tiền premium mà bạn đã lấy lại. Nhắc lại lần nữa, khi mà early exercise share là bạn đã lấy vô 1.800 rồi nha, lấy 1.800 rồi, nó đưa cho bạn 100 share nữa thì ngon quá, chưa đến break even point mà tao bán ra luôn ha. Tạm biệt ống Misa luôn ha. Đó, cho nên á là early exercise share trong trường hợp mà nó chưa vượt qua break even á thì vẫn ok, vẫn đẹp, trời vẫn đẹp ha. Chỉ có là khi mà nó rớt ra khỏi break even thì các bạn hơi xám xíu thôi, chứ cũng chưa đến nỗi nào đâu. Tại vì đối với những con stock mà mạnh như là Tesla á, thì mình cũng ok, mình sẽ hold long ha. Sau đó mình sẽ có những cái strategy khác ha, và mình sẽ nói trong cái video sau ha. Ok chưa? Có câu hỏi tiếp theo
last year mình mua share và bán share bị xa bờ quá, bây giờ mình mới chuyển qua option seller. Last 2 week my dollar up almost 20%. Ok, chúc mừng bạn nha. Không biết anh Hùng Vương là có trong Discord group của Dan không? Nếu có thì rất là chúc mừng ha. Team Dan làm việc rất là cực lực để hỗ trợ cho các bạn. Về cái phần mà nếu như các bạn coi cái video này mà các bạn vẫn chưa hiểu á, thì các bạn đừng có lo. Team mình có những cái lớp riêng để take care những cái người mà chậm tí xíu. Còn những cái bạn nào mà nhanh á, thì cứ học YouTube đi ha. Đây là free content ha. Còn nếu mà không hiểu á, thì it's okay. Team mình sẽ take care bạn ha. Not a problem. Ok, sau. Rồi, bây giờ sẽ bắt đầu tiếp cái phần tiếp theo ha. Đó chính là ok, để mình nhớ lại coi mình nói với bạn cái gì. Ok, sau đó để xíu mình uống miếng nước cái đã. Rồi chưa, các bạn có hỏi nữa không? Cách tính collateral của sell put còn phụ thuộc vào loại tài khoản của mình ha anh. Đúng rồi đó bạn, cái nó rất là quan trọng nha. Cho nên á, là cái tài khoản cái sell put của các bạn nó rất là tại vì cái tài khoản của các bạn á, thế gì nó hold 7.000, 70.000 á, nó có thể hold thấp hơn, nó có thể 35.000, hold 13.000, và nó có thể hold càng về sau nó sẽ càng hold nhưng mà cái tài khoản của mình là tài khoản cao nhất rồi, cho nên là nó sẽ hold 13.000, đó là cái là maximum rồi. Nhưng mà bạn đừng có nghĩ là nó hold ít, có nghĩa là các bạn ít rủi ro hơn nha các bạn. Nó hold ít á, là chẳng qua á, là cái thằng sàn á, nó nói á, là ok, bạn có cái bạn biết về option ha, bạn có tiền trong chỗ khác và bạn sẵn sàng là bạn có thể đắp vô cái tài khoản bất kỳ lúc nào khi mà cái market nó crash. Cho nên là nó hold của bạn ít thôi, chứ không phải là ấy đâu ha. Ok chưa? Vậy khi giá đi xuống ngay strike mình thua 100 cái sell call option và mua 100 giá price đúng không? Nếu như vậy rủi ro của mình trong sell put là giá 100 strike đúng không anh? Không hiểu. Vậy khi giá đi xuống ngay strike thì mình thua 100% cái sell put option và mua 100 share giá strike đúng không anh? Nếu như vậy rủi ro của mình sell put là mua không nha. Khi các bạn sell put á, là cái tiền premium của các bạn là các bạn collect vô rồi ha. Các bạn không có mất cái tiền đó nữa. Ví dụ như bạn premium các bạn vô 1.800 rồi á, thì các bạn lấy 1.800 rồi, các bạn không cần phải lo lắng về cái đó nữa ha. Trong trường hợp giá đi lên, mình đang ăn tiền premium, mình close position để ăn ít premium lại được không? Được nha, rõ ràng là được ha. Cái đó là tại sao mà có những cái người mà người ta sẽ sell put liên tục để người ta lấy cái tiền đó ha. Và trong team mình có những cái team mà chuyên gia để sell put luôn. Nhưng mà cái team đó hơi bị trục trặc cái xíu, tạm thời Dan sẽ lead cái team đó ha, cho nên nó là vào tuần sau Dan sẽ bắt đầu mở ra những cái lớp seller cho các bạn và Dan sẽ trực tiếp Dan dạy luôn. Không và nếu như ai đang coi stream này mà đang có cái đang hiểu về option seller mà đang có cái ý định á, là trở thành đang kiếm một cái team để support á, thì nhớ nhắn cho Dan sẽ promote các bạn lên làm một cái seller team ha. Ok, nếu chưa đến ngày expire mà mình muốn close all position sell put thì phải làm sao anh Dan? Nếu chưa đến ngày expire mà mình muốn close all cái position sell put thì phải sao? Thì các bạn sẽ làm như vậy nè. Thay vì á cái này là các bạn sell đúng không? Thì các bạn cứ buy to close thôi, các bạn buy nó thì các bạn thì nó sẽ thành cái lệnh đóng của cái lệnh sell put đó ha. Có nghĩa là các bạn đóng cái lệnh đó lại thôi. Đó, đơn giản vậy thôi. Ok chưa? Ok, bây giờ còn câu hỏi nào nữa không? Ok, rồi ha. Bây giờ sell put nói chung là nó đơn giản á, nó đơn giản lắm. Nó rất là cái khả năng thắng rất là cao nha các bạn. Nếu như các bạn biết kết hợp nữa thì cái winning rate của bạn sẽ tăng lên rất là nhiều ha. Ok, mình sẽ giới thiệu cho các bạn tiếp cái phần tiếp theo là cái vùng xác suất, cái indicator này như thế nào và tại sao nó sẽ xác định được là cái vùng xác suất và khả năng chiến thắng của các bạn như thế nào ha. Đây. Ok ha. Để mình clear cái chart này. Các bạn hiểu rõ chưa? Có câu hỏi nào nữa không? Nếu không có câu hỏi nào là mình sẽ clear cái này và mình sẽ tiếp tục ok, clear rồi đi. Ok. Này mới hay nè. Cái này mới là bread and butter của cái video này nè.
ha. Nếu share rơi xuống 600 nhưng mình không muốn exercise thì mình phải làm sao? Ok, bạn có những trường hợp sau bạn có thể roll cái sell put đó qua một cái tương lai, một cái thời gian xa hơn, hoặc là bạn có thể là nếu mà bạn không roll á thì bạn có thể là buy một cái chuyển thành một cái debit put hoặc là credit put. Bạn có thể roll ngược cái thành cái debit call nữa, nhưng mà cái đó là nó hơi complicated xíu và nó giống như là bạn phải đòi hỏi là bạn phải có hơi advanced xíu ha. Nhưng mà nếu mà các bạn hỏi câu hỏi này thì bạn chưa biết ha, thì bạn sẽ có thể đơn giản là bạn hãy roll cái put đó qua 2 tuần nữa hoặc là 3 tuần nữa với bằng cái giá đó hoặc là cái giá thấp hơn, tùy theo là cái cách của bạn roll ha. Ok, bây giờ tiếp theo để mình chỉ cho các bạn cái này ha. Đây, ví dụ như làm sao mà bạn biết là sell put ở cái vùng giá nào cho nó hợp lý, và bằng cách nào để mình biết được là cái giá là cái con stock nó có đụng cái strike của mình không, lỡ nó đụng thì sao. Và đây thì cái indicator này sẽ giúp cho bạn biết điều đó. Thì cái indicator này á, nó gọi là vùng xác suất. Có nghĩa là sao? Nó sẽ tính như vậy nè, để mình giải thích cho các bạn ha. Nó sẽ tính là cái biên độ giá của cái biên độ giá của cái con Tesla như thế này. Và nó sẽ dựa vào cái biên độ giá này và nó sẽ tính ra được là trong vòng 45 ngày nữa thì cái con stock này nó sẽ nằm ở trong vùng giá nào. Đây, mình sẽ ví dụ như trong đây, theo nó lấy dữ liệu là 365 cây nến ha, thì nó sẽ tính ra được là cái này nó nằm ở vùng giá như nào. Ví dụ như đây nó sẽ nằm ở vùng là 716. Đây, nó sẽ nằm ở vùng giá là trong vòng 45 này nữa nó sẽ nằm 716 và 2000. Nó estimate là Tesla có thể lên tới 1955 luôn đó các bạn ha. Có nghĩa là sao? 45 ngày nữa là cái con Tesla nó sẽ nằm trong cái vùng giá này ha. Có nghĩa là nó khá là bullish trong Tesla. Thì Dan thấy là khi cái này nó kết hợp rất là hay, khi mà các bạn kết hợp cái indicator này với cái indicator theo trend của Dan, thì Dan sẽ cho các bạn thấy. Ví dụ như trong trường hợp Tesla có signal bán ha, bạn ghi rõ nè, ghi nè, sell put ha, khi indicator theo trend có signal bán và cây nến đỏ, được chưa? Ok, mình chỉ bán put khi mà có cây nến đỏ thôi nha, để mình giải thích cho các bạn tại sao và tại sao có signal bán thì mới biết là tại sao không bán cái lúc mà nó có cái signal xanh như vậy. Đó, thứ nhất là có 2 lý do ha. Tại khi mà có signal bán là nó indicator sao? Nó indicator là cái con Tesla đang có nguy cơ là đảo chiều ha. Thì với mà tâm lý khi mà nó đảo chiều như vậy là cái sell pressure nó sẽ tăng cao ha. Thì khi mà sell pressure tăng cao là cái premium của put nó tăng rất là cao, được chưa? Khi mà premium của put tăng rất là cao thì các bạn sell put các bạn sẽ được nhiều tiền hơn, được chưa? Nhiều tiền hơn. Và một cái nữa là khi mà nó rớt xuống là cái biên độ giá của bạn có thể sell nó rất là xa ha, và cái premium nó cũng rất là cao, còn rất là cao. Bạn không nhất thiết là khi mà nó đi lên vậy cái tiền sell put của bạn nó rất là rẻ, và bạn phải bắt buộc là bạn phải sell gần với cái giá hiện tại của con short. Thì khi mà bạn gần cái giá hiện tại là khi mà nó gặp xuống hoặc nó correction là nó sẽ excite share và nó sẽ đưa share cho bạn. Đó là tại sao mình phải làm vậy. Ok, sau khi ha, được chưa? Bây giờ mình sẽ điều kiện 1 chưa? Bây giờ mình qua điều kiện 2 ha. Điều kiện 2 mình sẽ chuyển mình sẽ chuyển cái này qua bên này. Đây. Ủa đâu mất tiêu rồi. Đây. Được chưa? Thì các bạn chỉnh cái vùng xác suất như thế này nè. Khi các bạn chuyển cái thời gian là 365 ngày ha, tại mình coi trên khung giờ cho nên mình bắt buộc là mình phải dùng cái time frame nó xa ra xíu để cho nó lấy đủ dữ liệu ha. Đừng có lấy gần quá. 45 ngày, tại vì thật ra sell put là dưới tầm giá dưới 45 hoặc là dưới 30 ngày nó sẽ make rất là nhiều sense. Còn khi mà bạn
bạn mà trên 60 ngày á thì cái thê đàn nó rất là ít. Đen nói thiệt, đen thì đen thích nó dưới 30 ngày hơn, chứ 45 ngày cũng còn hơi xa, nhưng mà vì cái video này đen không muốn các bạn rủi ro quá, cho nên là đen lấy 45 ngày thì cái biên độ các bạn sell put nó xa hơn mà premium nó cũng rất là cao ha, cho nên mình tạm thời 45. Còn cái độ lệch chuẩn này á là standard deviation đó các bạn ha. Standard deviation ha, nó khác với nó giống nhưng mà Việt Nam mình gọi là độ lệch chuẩn. Khi các bạn để một standard deviation của con stock này á, có nghĩa là 69.8% ha. Còn ví dụ như các bạn chuyển nó qua là 2 đi thì nó lên tới 97% ha, 97%, 97 đây. Còn ví dụ như bạn để nó 1.5 đi, thường mình để nó khoảng 88% là mình thấy khá là an toàn rồi, cho nên mình để 1.8%. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là ok, ví dụ như đây chưa có signal buy ha, mình cho nó thêm một ngày nữa, đây signal bán đây, và ở đây là nó sẽ ở cái vùng giá là 332 ha, 332 ha, 332 ha. Rồi, nó sẽ ở trong vùng giá 332. Thì á, bạn sẽ sell put ở cái con này, bạn sẽ sell put bên này, bạn sẽ đợi 45 ngày coi là nó có rớt dưới 45 ngày không nha. Thì nếu mà bạn sell ngay đây á, là khúc này là khoảng 332, khúc này là khoảng 17% thì cũng còn ít hơn cái hôm qua mà cái nãy mà mình xem á. Nếu như cái nãy mình xem mà 20% mà 18 đồng thì cái này phải là 2.000 mấy á. Mình nghĩ là cái khúc này á thì cái con này, cái giá của cái sell put này phải là 2.800 ha. Phải là 2.800, 3.000 giá, có thể là nhiều hơn nữa, mình không có cái giá chính xác, nhưng có thể bạn lấy cái tiền premium đó rồi. Ok, thì đó, lúc mà nó rớt xuống vậy nha, nó rớt xuống vậy ha, nhìn rất là panic. Nó rớt xuống vậy nhìn rất là panic luôn nha các bạn. Ok, để xem coi nó có ok, nó bounce rồi đó ha. Đó, nó bounce một phát, vậy là coi như là cái sell put của bạn ăn rồi ha. Mình 45 ngày hồi nãy mình sell ở đây là ngày 03 tháng 9. 03 tháng 9 thì ok, 03 tháng 9 mà 45 ngày là 03 tháng 10 ha, cộng thêm 15 ngày nữa là 18 tháng 10. Ok. 18 tháng 10 đây. Ok, ăn chọn sale chọn, ăn chọn cái premium của cái sale put này. Nó hơi ghê chút xíu nha các bạn. Các bạn đừng có underestimate cái expected move nha. Cái này á, là toán nha. Nếu mình biết trong tất cả các team của mình á, nhiều bạn á không để ý, chứ thật ra cái này là toán á nha các bạn. Đó là unexpected move á, nó rất là chính xác nha. Trong trường hợp mà nó sai đi nữa thì các bạn có thể bạn mua, ví dụ trường hợp mà Tesla nó đi xuống dưới này luôn á, thì bạn mua share giá rất là rẻ rồi ha, rất là rẻ rồi, cho nên bạn có thể hold son ở dưới này và nó sẽ bounce lại ha. Ok chưa? Đó là một trong những cái ví dụ mà mình muốn ví dụ cho các bạn về cái indicator vùng xác suất này ha. Ok, xong chưa? Bây giờ mình sẽ trả lời câu hỏi các bạn nha. Nếu chưa đến ngày expire mà mình muốn close position sell put thì phải làm sao? Ok, câu hai trả lời rồi. Nếu share rớt xuống 600 nhưng mình không muốn sai trả lời luôn ha. If you are option seller bằng short time you collect the more money than long time. Ok, nói chung là cũng đúng là như vậy, nhưng mà nói chung là cái option này á, nó đều có cái risk and reward cái đó. Bạn đừng có nghĩ là bạn ăn nhiều được của market ha. Coi như bạn ăn nhiều thì tất nhiên cái risk của bạn nó tăng lên. Thì một khi cái risk bạn tăng lên thì nguy cơ bạn mất tiền cũng có. Cho dù á, các bạn nghĩ là sell put là nó không có rủi ro, nhưng thật ra nó rủi ro lắm bạn. Lỡ cái con stock có về không thì sao? Ví dụ như là con stock có về không thì sao? Thì như thế nào đó các bạn phải hiểu được cái vấn đề đó ha. Em có mua book của anh, trong đó có giải thích nhiều cách này không? Không nha, trong book anh chưa nha, nhưng mà cuốn sách sau của anh á, anh sẽ include mấy cái buyer và seller option vào trong đó, và anh sẽ cho các bạn xem ha. Được chưa? Đó là cái ví dụ về sell put mà anh muốn gửi đến cho mọi người ngày hôm nay. Nó cũng khá là đơn giản thôi, không có cái gì là phức tạp ha, cho nên á là nhưng á cái strategy này nó rất là hay. Nếu như các bạn nào mà biết kết hợp nó với cái scanner á, ví dụ như trong team anh á là có những người có chạy cái scanner, đơn giản như anh cũng có những scanner ha, thì anh sẽ scan ra được những cái con stock nào mà có cái premium cao,
Và nhưng mà nói chung á là tùy theo người ha. Mình thì Dan không thích chơi cái bio stock lắm, nhưng mà có vài bạn ở trong team thì thích chơi bio stock. Thì nói chung là bạn nhớ là high premium thì high risk, được chưa? Nhưng mà có vài trường hợp á, là high premium nhưng mà low risk, đó là do là cái người ta bị panic, người ta bán ra, hoặc là người ta trong cái short term á, thì nó sẽ có cái chênh lệch giá như vậy, thì khi mà bạn nhảy vô vậy thì bạn sẽ lời ha. Rồi ha, đó chính là sell put. Nhớ nha, sell put là các bạn phải có cái tâm lý là bạn giữ share ha, phải tâm lý giữ share. Thì đây là một cách bạn có thể dựa vào vùng xác suất để xác định là cái giá bán là như thế nào. Nhưng các bạn có thể dựa một cái nữa khá là hay hơn. Nếu như các bạn nào mà biết về TA á, thì quá là đơn giản rồi ha. Nếu các bạn nào mà biết về TA ha, thì các bạn có thể bắt đầu sell put dựa theo TA. Dựa theo TA, ví dụ như là ở ngay đây nó có vùng buy zone đi. Ví dụ như các bạn coi video của Dan thì các bạn biết á, là có cái vùng buy zone ở trên cái khúc này, thì các bạn có thể sell put ở ngay cái vùng giá là 350, ví dụ như ngay đây ha, ở đây ngay buy zone đây, các bạn hãy sell put ngay đây. Thì khi xuống đây đó là chắc chắn là sẽ có lượng buy zone lớn thì người ta sẽ mua vô. Thì còn một cách nữa là bạn có thể xác định bằng cách đó, là bạn coi cái lượng volume ha, coi cái lượng volume của đây, open interest đây. Open interest với volume thực ra cũng không có ý nghĩa gì. Tại vì open interest á, có nghĩa là nó sẽ quyết định là cái khúc đó là có bao nhiêu người đang hold cái sell put đó. Thì khi mà cái lượng open interest nó cao, ví dụ như 700 đi, ngay cái vùng giá 700 này, cái open interest ngàn mấy á, thì các bạn cứ tưởng tượng là khi mà nó xuống dưới 700 á, là nguyên một cái đám này á, là nó sẽ chuẩn bị là nó sẽ hold share Tesla ha. Khi nó hold share thì nó sẽ đẩy cái Tesla nó vượt lên một phát. Đó, cũng giống như vậy đó. Hiểu chưa? Còn cách chọn strike á, chung á là nhiều người thích chọn giá rẻ để cho cái tiền premium nó ăn cao ha. Nhưng mà cái đó nó không đúng đâu nha các bạn. Nói chung là đúng rồi, có những cái lợi và những cái hại của việc đó. Cái market này không có cái gì là cho các bạn lợi 100% đâu ha. Các bạn chọn trade lẻ như vậy á, có một cái bất lợi rất là lớn á, là khi các bạn ra, các bạn vô á, các bạn sẽ mất cái tiền spread rất là cao ha. Các bạn khi mà cái giá nó bình ổn á thì không nói, nhưng mà khi mà cái giá mà nó biến động mạnh á, là cái spread của hai cái thằng này nó sẽ cao lắm. Bây giờ các bạn thấy nè, các bạn để ý trên màn hình nè, là đây là 60 cent ha, 60 cent một cái giá spread, đúng chưa? Nhưng mà khi mà nó biến động mạnh á, nó rớt cao á, cái thằng option nào á mà ít người mua á, là cái spread nó sẽ càng cao nữa, có khi nó lên cả 2 đến 3 đồng ha. Thì lúc mà bạn chạy vội á, lúc mà mình nói cái thời bình á, cái thời bình thì không nói, thế nhưng mà lúc mà bạn chạy vội á, bạn cần phải đâm hết cái option xuống á, bạn không ai mua cả, thì khi bạn đâm thì sao? Bạn chịu lỗ rất là nhiều ha. Cho nên á, là có vài người nghĩ là mình biết ha, nhưng mà thật ra là không biết gì hết đó. Nhưng mà mình cũng không nói, cứ để đó. Còn có nhiều cái nữa và các bạn phải chú ý ha, đó chính là lúc nào cũng phải, đối với mình á, cái open interest á, là cái quyết định. Cái open interest với cái daily volume là quyết định tất cả. Daily volume đây, daily volume trong cái option á, in and out, các bạn phải coi cái daily volume với cái open interest ha. Có nghĩa là cái vùng giá đó, cái dở giá đó người ta đang mua bán rất là nhiều. Khi mà mua bán sẽ có thanh khoản, khi mà có thanh khoản á, là cái spread nó ít ha, phải chú ý cái đó. Các bạn không để ý cái spread á, là các bạn để mình giải thích tại sao mà cái spread nó cực kỳ quan trọng. Spread là sao? Spread là độ chênh lệch giá giữa hàng mua và hàng bán. Khi mà cái spread nó càng cao á, là có nghĩa là khi bạn vào và ra lệnh á, bạn sẽ thua, hoặc là các bạn quyết định là các bạn ăn hay thua cái trade đó. Ví dụ như một con mà có cái spread cao đi, ví dụ như một con tào lao đi, ví dụ như LAZR đi ha. LAZR ha, bạn thấy không? Bạn thấy cái spread không? Bạn thấy cái spread 20, cái spread này á là gần 80 cent ha. Bạn nghĩ cái đó không nhiều đúng không? 80 cent đâu có nhiêu. Đây, mình sẽ cho các bạn biết 80 cent là có ý nghĩa như thế nào ha. Bây giờ các bạn làm như thế này. Các bạn lấy 80 cent, các bạn chia cho 125 đi. 64% nha các bạn. 64%. Có nghĩa là cho dù á, là cái hệ thống này nó smart lắm nha. Các bạn entry, các bạn exit liền ha. Thì at least là các bạn entry á, nếu các bạn vô nhanh ra nhanh nha, không nói các bạn để từ từ nó bán cho bạn, thì các bạn có thể giảm cái spread xuống. Nhưng mà
mà các bạn không thể nào mà giảm mà hơn quá được. Mình thường thường á mình sẽ lấy cái điểm middle ha, cho nên 1.25 á, 1.25 mà mình sẽ 1.25 trừ cho 2 đồng ha, chia cho 2, chia cho 2, có nghĩa là bạn sẽ lấy bạn trừ cho bạn cộng cho 125, có nghĩa là bạn vào cái lệnh này at least là 162 đồng 25 ha, thì bạn cũng đã lỗ là bạn cũng đã lỗ là bạn chia cho 1.25, bạn cũng đã lỗ gần 30% khi bạn vô cái position này rồi đó. Đúng rồi, 30% nha. Không phải 3% đâu, tại vì cái này nó tới 30 cent ha, 30 cent trên 125 là bạn đã lỗ gần 30% khi mà bạn vô cái lệnh này thôi ha. Cái đó là tại sao mà khi mà bạn trade đó các bạn phải chú ý cái spread ha. Những cái strike lẻ đó nghe thì có make sense là nó cắn thê đà nhanh rồi nó trừ tiền thấp, nhưng mà to be honest with you ha, đó là crap. Cái strike lẻ nó rất là nguy hiểm ha, các bạn vô được nhưng các bạn ra không được. Và cái volume á, cái strike lẻ lúc nào cũng ít hơn là cái strike ấy đó. Khi mà các bạn bạn coi nè, khi con LGR nè, Tesla chứ, open interest nè, 450 nè, 500 nè ha, cái strike chẵn lúc nào cái strike chẵn mà tròn trịa lúc nào cũng có những cái open interest rất là cao, có nghĩa là cái người hold cái đó người ta hold rất là nhiều ha. Đó, được chưa? Để mình xem những cái strike lẻ các bạn, cho mấy các bạn xem. Coi không nói rồi ha. Có một cách nữa để mình nói tại sao cái indicator của mình khác với cái thằng expected move ở trong cái TD ha, để mình giải thích một xíu. Cái này hơi advanced nha, bạn nào nghe hiểu không hiểu thôi ha. Là tại cái này á, cái indicator này xác định cái vùng giá mua bán là sao các bạn? Người ta xác định theo cái history movement của cái stock, nó không liên quan gì tới cái IV ha, nó không liên quan gì tới cái IV, cho nên á cho dù á là IV nó cao hoặc là thấp á, cái giá của option á, cái giá của cái percentage này nó sẽ không thay đổi, cái giá này nó sẽ không thay đổi đâu ha, nó khác nha. Nhưng mà trong cái thằng expected move trong này á là nó đã price in cái implied volatility rồi ha, có nghĩa là sao? Có nghĩa là lệch giá ABC, có thể là nếu như các bạn mà vô tình các bạn kiếm được cái con stock nào á mà cái giá nó lệch cái percentage, sẽ gọi là skew á, khi mà lệch skew vậy á là các bạn có thể ăn nhiều tiền hơn ha. Đó là một cái điểm mà mình muốn nhấn mạnh. Ok, như vậy là mình đã dạy xong cho các bạn về sell put rồi. Các bạn đừng có, cái này á là xác suất thắng rất là cao luôn. Nếu như các bạn nào mà có nhiều cash á, thì mình recommend là các bạn chơi cái strategy sell put này ha. Nó sẽ rất là lợi cho cái long term của các bạn ha. Ok chưa? Được chưa? Rồi, ok. Sau đó bây giờ các bạn có câu hỏi nào đặt câu hỏi đi, mình sẽ đợi chút xíu, sau đó là mình sẽ trả lời ha. Có vẻ như là không ai có câu hỏi gì ha. Ok, như vậy là mình sẽ đóng lại cái buổi livestream này cho các bạn ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã theo dõi cái buổi sell put passive income như thế này. Thì bây giờ mình sẽ chỉ thêm cho các bạn một cái tí xíu về cái phần ví dụ như các bạn mà vào trong cái Discord group của mình á, mình sẽ chỉ các bạn copy paste là như thế nào ha. Copy paste như thế nào? Ví dụ như bạn sẽ vào cái phần là ví dụ như là Dance Still Alert đi, các bạn sẽ copy cái phần ví dụ như Sell Iron Condor ha. Đây là một cái lệnh sell put trong đây mình có sẵn rồi, bạn có thể copy cái lệnh sell put này. Sau đó là bạn vào cái phần để mình chuyển cái màn hình mình qua tí xíu. Cái này nó che mất tiêu rồi. Ha. Đây là khi mà bạn vào trong cái TOS á, nó sẽ hiện ra như vậy. Thì khi mà bạn copy and paste á, bạn nhấn vô cái chỗ này nè, chỗ này nó sẽ pop lên cái cung ha. Thì bạn nhấn vô trong cái chỗ này, bạn nhấn vô cái ô này nè, thấy không? Bạn nhấn vô cái ô này ha, thì nó sẽ ra là sell put. Cái đây là cái cách mà copy lệnh ha. Bạn copy lệnh xong, sau đó là bạn sẽ confirm and send. Đó là nó sẽ ra là cái cách mà copy lệnh vào TOS ha.
Thì nói chung á là Dan trade style nào cũng được, sell put sell call cũng được ha. Như vậy là ổn rồi ha. Ok, cảm ơn các bạn rất nhiều đã tham gia cái buổi livestream ngày hôm nay. Mình sẽ bắt đầu dạy tiếp cho các bạn những cái về seller và sell put sau trong cái Discord room của mình. Nếu các bạn nào chưa tham gia thì nhớ tham gia cho Discord ha. Ok, có mấy bạn đặt câu hỏi như sau: em có mua book của anh trong đó có giải thích nhiều không? Ok, nếu mình sell put hàng tuần bên dưới vùng hỗ trợ mạnh không anh? Cũng được nha, nhưng mà cũng không có guarantee đâu. Các cứ nhớ là risk and reward nó phải đi chung với nhau, và high risk thì sẽ high reward, low risk low reward. Thì các bạn phải kiếm ra những cái con nào mà có premium cao ha, được chưa? Nên mình sell put. Chị học một lớp của Quân rồi mà vẫn chưa hiểu gì hết. It's ok chị, em sẽ dạy lại cho chị ha. Mình không biết gì thì học khóa nào Đen? Mấy anh đợi tí xíu ha, mình đang học thống kê lại cái sell put và mình sẽ làm lại cho các bạn. Nếu mình biết option seller sớm hơn thì mình đã không server rồi. Đúng rồi ha. Nói chung là seller cũng dành cho những người có nhiều tiền thôi, chứ thật ra là buyer cũng ok á. Nếu như các bạn chưa biết á, thì trong team mình có người tên là Ben á, đánh seller khá ổn ha. Cảm ơn các bạn ha. Ok, còn câu hỏi nào nữa không? Chị học một lớp. Ok, như vậy là xong rồi ha. Ok, cảm ơn các bạn rất nhiều đã theo dõi cái buổi livestream ngày hôm nay. Nếu các bạn chưa like hoặc subscribe thì nhớ like và subscribe cái channel này. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại. Và mình cũng thông báo là trong cái group của mình nó sẽ có những cái sự thay đổi rất là lớn vào những cái ngày sắp tới ha. Thì những cái bạn nào là ví dụ như mình cũng mới được nghe tin là bảy Quân và Nick sẽ ra một cái team khác. Thì nói chung là mình cũng muốn shout out to mấy anh em là cảm ơn các bạn đã tham gia cái group của Dan, và thật sự là Dan rất appreciate những cái thời gian mà các bạn đã giúp đỡ team. Thì Dan cũng muốn nói với tất cả mọi người là nếu như các bạn theo Bảy, theo Quân hoặc theo Nick mà cảm thấy là có profit thì các bạn hãy đi theo mọi người này ha. Tại vì nói chung là về cái vấn đề mà giống như là khi mà trong team các bạn phải hiểu là nhiều người này ý kiến này, người này ý kiến kia ha. Nhưng mà Dan muốn cái team nó khác, bạn đó muốn cái team khác. Cũng không có phải là Dan ghét gì với bạn ha. Dan cũng chỉ muốn tốt cho mọi người thôi. Nhưng mà các bạn thì nghĩ suy nghĩ kiểu khác, it's ok. Thì nếu như mà các bạn nào mà mình nói luôn, nếu như các bạn nào mà theo Bảy, theo Quân mà profit thì các bạn cứ nhắn cho Dan. Dan sẽ ví dụ như các bạn đóng theo năm hoặc đóng theo tháng thì mình sẽ trả tiền cho các bạn để các bạn theo những cái người đó ha. Dan rất là thực sự là Dan rất quý với người này. Deep down là Bảy là rất có công với Dan, cho nên là Dan shout out to Bảy luôn. Tại vì Bảy có những cái style hay của Bảy và Dan appreciate it. Nhưng mà khi mà có cái differences rất là khó solve, thì khi mà khó solve bắt buộc là phải chia tay nhau ha. Ok, được chưa? What's scanner indicator? I mean, how can I get it? Ok, nếu một bạn muốn indicator của Dan thì các bạn vô trong group đi, nhắn cho Nghĩa sẽ activate cái scan cho bạn ha. Nếu các bạn chưa làm proud supporter hay proud supporter, các bạn mình biết là nó sẽ có cái gì đó rất là hard feeling cho các bạn khi mà các bạn biết được là team Dan không còn những cái người như đó nữa. But it's ok, tại vì ai cũng phải lớn, đến lúc họ cũng phải lớn và họ cũng phải muốn kiếm nhiều tiền hơn. That's ok. Và Dan cũng sẽ không có lấy cái gì là hold họ back được ha. Chuyện đó là chuyện bình thường và mọi người cũng đừng có take it too serious ha. Bảy sẽ vẫn còn ở đâu đó ở một cái group khác ha. Và nếu như mà Dan có biết được cái group đó là group nào thì Dan sẵn sàng sẽ introduce mọi người qua cái group đó theo Bảy ha. Cảm ơn mọi người rất nhiều và chào tạm biệt ha. Hẹn gặp lại. Nếu như chưa like hoặc comment vô cái YouTube channel này, hãy like và comment ha. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại vào ngày sau.